Truyền thuyết kể rằng thuật cản thi được lan truyền ở tương Tây. Người cản thi vá tất cả các cơ quan của người chết lại với nhau, sau đó dùng bùa chú và chuông đồng điều khiển xác chết đi theo mình. Đây gọi là ngọ dạ cản thi. Nhưng người cản thi cũng có 3 điều cấm kỵ mà họ sợ nhất. Thứ nhất, sợ quỷ núi nhập xác. Thứ hai, sợ mưa gió sấm chớp. Mà điều thứ 3 chính là điều mà người cản thi sợ nhất, chính là âm môn vô lộ. Nhưng không ngờ 3 điều cấm kỵ này Long Thất Gia lại gặp phải toàn bộ. Đêm hôm đó, ông cản thi đến một quán trọ nhỏ định nghỉ ngơi một lát, nhưng vừa mở cửa lại thấy bên trong có 6 người đàn ông lực lưỡng. Nhìn cách ăn mặc của bọn họ chắc chắn không phải hạng người tử tế, đặc biệt là người có cái đầu chọc viết đầy chữ bên trên. Thủy Thần đi qua nhờ đường một chút. Ban đầu người đàn ông đầu chọc nghĩ ông là đạo sĩ Mao Sơn, nhìn ông đầy chế giễu, không biết rằng bọn họ đã phạm vào điều cấm kỵ. Ai cho các người vào đây? Nơi đây là quán trọ cản thi, ngoại trừ người cản thi không chào đón người sống. Chúng bật cười lớn, hơn nữa tên cướp còn dùng số mạng người mà hắn đã từng giết uy hiếp ông, đúng là không biết tốt xấu. Chúng sinh đều khổ như nhau, sao không sớm quay đầu tránh nhận quả báo? Cái mà bọn cướp không sợ nhất chính là báo ứng, không có gì mà chúng không dám làm. Báo ứng, vậy để 16 mạng người Hà Gia Câu vừa bị chúng ta giết chết ngay lập tức mang đầu đến đây tìm lão tử. Tên cướp ăn nói ngông cuồng, không biết rằng xác chết đang đứng đó là người Hà Gia Câu. Mặc dù đã chết nhưng họ vẫn còn ý thức, những đường may ở cổ dần dần khép lại. Thấy vậy, Long Thất nhanh chóng đốt lá bùa cố gắng ngăn chặn cái xác oán khí ngập trời này sống dậy. Đám cướp này đã giết toàn bộ già trẻ trai gái ở Hà Gia Câu, cướp đi tất cả thứ quý giá. Điều Long Thất Gia lo lắng nhất cũng đã xảy ra. Vốn định đưa xác người quá cố về Hà Gia Câu, nhưng chưa về đến nhà mà thân nhân của người quá cố lại bị sát hại dã man. Bây giờ không còn ai nhận, điều này ứng với âm môn vô lộ mà người cản thi sợ nhất. Bởi vì cõi âm đi không được, cõi dương cũng không thể ở, hậu quả tạo thành chỉ có thể là gây hại nhân gian. Ngay khi đám cướp chuẩn bị tấn công Long Thất Gia, cơn gió bất chợt thổi tung cánh cửa mà xác chết hình như cũng có phản ứng. Cứ tưởng đây là chuyện ngoài ý muốn, không ngờ ngay lúc người đàn ông ngã xuống lại bắn chết một người khác. Đây gọi là nhân quả tuần hoàn. Bọn cướp chỉ lo cứu anh em mình, không nhận ra oán khí của xác chết đã đạt ngưỡng, tất cả bọn họ không thể thoát khỏi cái chết. Tên cướp cho rằng người ra tay là Long Thất Gia ra tay, nhưng sự thật thì không như vậy, rõ ràng chính là thi thể và Phong Đô Đại Đế đã đạt thành thỏa thuận. Đây không phải nơi các người nên đến, đi mau. Đại ca, 6 người này vô cùng độc ác, chỉ cần giết chết bọn chúng, sau đó mang thi thể giao cho quỷ sai. Bản thân rất có khả năng được sống lại. Tên chết tiệt mau cút ra ngoài. Vô ích thôi, lão tử bắn bỏ ngươi. Bây giờ 6 tên ác ma đều nhận được kết quả thích đáng. Phong Đô Đại Đế trực tiếp chữa lành vết thương của thi thể tên này, vậy mà có thể thành công sống lại. Sau chuyện này, Long Thất Gia không còn liên quan gì đến xác chết nữa. Nhưng vào một ngày của 30 năm sau, 16 người đã chết ở Hà Gia Câu năm đó toàn bộ xuất hiện trong sân nhà Long Thất Gia. Không lẽ ông cũng bị nghi ngờ trong vụ án đổ sát thôn Hà Gia Câu, cho nên những oan hồn này mới quay lại trả thù? Mà Long Thất Gia thì bị dọa chết khiếp trong đêm đó. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra?